Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đêm khuya tôi cảm thấy có người trèo lên giường tôi. Tôi nửa mở mắt, nhìn thấy là bạn cùng phòng của tôi, thất bại vì phẫu thuật thẩm mỹ. Và khuôn mặt khủng bố phóng đại, cổ dài, đầu cúi xuống, mặt gần như dính vào mặt tôi rồi. Mỹ thì thầm vào tai tôi. Bạn ngủ chưa? Sau khi tốt nghiệp để tiết kiệm tiền, tôi ở chung phòng với hai cô gái, một căn nhà 3 phòng ngủ, bạn cùng phòng của tôi, Mỹ. Cô ấy thực sự là một bông hoa kỳ lạ. Cô ấy là người dẫn chương trình trên một nền tảng nào đó. Ban ngày không đi làm, buổi tối livestream đến 1-2 giờ sáng. Kỳ lạ của cô ấy là, mỗi khi tôi trò chuyện video với một đối tượng mơ hồ, Mỹ luôn cố tình xuất hiện trong phòng tôi. Không mặc gì cả, chỉ quấn một cái khăn tắm. Tinh tế nói. Dài, tôi đến ban công của bạn để phơi quần áo. Đây là phòng ngủ có ban công. Nó đắt hơn phòng khác. Cô ấy rõ ràng đã đặt ban công này của tôi trở thành ban công công cộng. Cô ấy phơi xong quần áo còn cố ý chạy đến bên cạnh tôi, cố tình gọi anh trai trên video. Tôi rất im lặng, chỉ có thể khóa phòng lại, bởi vì tôi đã khóa cửa. Cô ấy lúc này mới thu lại rất nhiều. Nhưng không lâu, cô ấy bắt đầu đưa những người đàn ông khác nhau về nhà qua đêm. Đôi khi tôi vừa đi vệ sinh xong, bọc khăn tắm đi ra, tôi thấy một người đàn ông lạ mặt ngồi trên ghế sofa. Tôi sợ đến mức không thể hét lên. Cô ấy và người đàn ông lại cười thành một nhóm. Tôi cũng đã nghĩ đến việc trả lại tiền thuê nhà, nhưng lúc đó tôi muốn tiết kiệm 200 tệ một tháng, trả một lần 2/4 tiền thuê nhà. Mới tốt nghiệp không lâu cũng không có tiền, chỉ có thể chịu đựng một chút thôi. Một người bạn cùng phòng khác của tôi, Vương Khả, cũng thường xuyên phàn nàn về các loại thao tác của Mỹ. Tối nay tôi và đồng nghiệp đang ăn tối. Vương Khả gửi cho tôi một cái WeChat. Cô ấy nói Mỹ đã vay một khoản tiền lớn để phẫu thuật thẩm mỹ. Kết quả phẫu thuật thẩm mỹ thất bại. Cô ấy còn chụp lén một bức ảnh của Mỹ. Khi mở ảnh Vương Khả gửi cho tôi sợ quá. Trong ảnh là mặt bên của Mỹ, khuôn mặt của Mỹ gần như sưng lên gấp đôi kích thước ban đầu, mũi to lắm, như avatar. Cô ấy mắt đờ đẫn tựa vào ghế sofa bên cạnh, ngây ngốc nhìn về phía trước. Hình ảnh tôi xem kỹ hơn, đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi phóng to khuôn mặt của Mỹ trong ảnh. Khuôn mặt của Mỹ rõ ràng là hướng về phía trước, nhưng mắt cô ấy lại nghiêng qua, nhìn vào máy ảnh. Suýt nữa thì tôi làm rơi điện thoại. Mỹ rõ ràng là phát hiện Vương Khả đang chụp lén. Tôi lập tức báo phát hiện này cho Vương Khả, bảo cô ấy đừng chụp ảnh Mỹ nữa. Vương Khả hiển nhiên cũng rất sợ hãi. Cô ấy nói cô ấy không gửi ảnh ra ngoài, chỉ gửi cho tôi xem một mình. Khi tôi nghĩ chuyện này đã qua, Vương Khả lại gửi cho tôi một cái WeChat. Mỹ bị điên rồi. Cô ấy đang trốn dưới giường tôi. Cô ấy có muốn giết tôi không? Tôi sợ quá. WeChat liên tục rung lên. Tôi giật mình, vội vã ra ngoài gọi điện thoại cho Vương Khả. Điện thoại nhanh chóng được liên lạc. Tôi vừa hỏi, điện thoại lại cốp rồi. Lúc này tôi lại nhận được WeChat của Vương Khả. Dài không sao đâu. Mỹ và tôi đùa đấy. Nhân tiện, nói với bạn một việc. Công ty tạm thời cho tôi đi công tác nửa tháng. Tôi sẽ đi ngay bây giờ. Trong lòng tôi cảm thấy kỳ lạ, gọi cho Vương Khả một video khác. Vương Khả không trả lời video. Sau khi tốt nghiệp đại học, tôi và Mỹ, Vương Khả hai cô gái cùng nhau thuê. Mỹ là một streamer, bình thường hành sáu làm việc đều rất kỳ lạ. Quan hệ của cô ấy với tôi và Vương Khả không tốt lắm. Hôm nay, Vương Khả chụp được ảnh Mỹ phẫu thuật thẩm mỹ thất bại, gửi lén cho tôi. Sau đó Vương Khả nhất thời nói Mỹ muốn giết cô ấy. Lát sau lại nói Mỹ là nói đùa. Lát nữa công ty tay phải sắp xếp cho cô ấy đi công tác. Đi ngay, tôi thấy có gì đó không ổn. Quan hệ của Mỹ với chúng tôi luôn rất căng thẳng. Cô ấy không bao giờ đùa với chúng ta. Làm sao có thể đùa với Vương Khả được? Trong lòng tôi luôn cảm thấy có chút bất an. Không đợi bữa tối kết thúc, tôi vội vã trở về chỗ ở. Tôi đẩy cửa ra, phòng khách tối đen, sự im lặng chết chóc. Vương Khả Mỹ. Tôi về rồi. Tôi gọi tên cả hai. Không ai trả lời tôi, tim tôi đập nhanh hơn. Tôi đưa tay chạm vào công tắc, lại sờ được một bàn tay lạnh lẽo. Tôi lùi lại, bật đèn pin điện thoại di động lên, mới thấy Mỹ đứng trước mặt tôi. Cô ấy nhìn tôi không chút biểu cảm, một tay trên công tắc. Mỹ, bạn đứng đó làm gì? Làm tôi sợ chết khiếp. Tôi đổ mồ hôi lạnh. Mỹ không nói chuyện, nhìn thẳng vào tôi. Với ánh sáng đèn pin yếu ớt, tôi thấy mặt cô ấy bị hủy hoại. Ban đầu hình dạng khuôn mặt của Mỹ rất đẹp, nhưng bây giờ nó hoàn toàn sưng lên thành một cái bánh bao. Da trên mặt cũng nhăn nheo, cả người giống như già đi 10 tuổi. Dài, bạn về rồi. Mỹ lên tiếng, giọng nói rất khàn. Cô ấy nhấn công tắc. Khi tôi thực sự nhìn thấy khuôn mặt của cô ấy,
lại giật mình. Mỹ Mỹ, đây là một tai nạn y tế nghiêm trọng. Đây là đến bệnh viện phẫu thuật thẩm mỹ không có lương tâm nào, có thể làm cho một khuôn mặt như thế này. Không hề cười tê tết, cô ấy đột nhiên lại gần tôi, chậm rãi nói. Tôi có đáng sợ không? Tôi định nói không. Nhưng khi nghĩ về nó quá giả. Hỏi Mỹ Mỹ, tiếp theo bạn có phải đi phẫu thuật sửa chữa không? Mỹ Mỹ lộ ra vẻ mặt như khóc như cười nói. Tôi đã vay rất nhiều tiền. Bệnh viện không đồng ý sửa chữa miễn phí cho tôi. Hơn nữa số tiền đó bây giờ tôi cũng không trả được nữa. Đột nhiên Mỹ Mỹ nắm lấy tay tôi. Ngón tay cô ấy lạnh lắm, nhưng lại có một cảm giác dính. Tôi vô thức muốn thoát ra, nhưng sức mạnh của Mỹ Mỹ rất lớn, bắt lấy tôi. Dài dài, trước đây tôi mượn bạn mua một cái túi 8.000 tệ. Bạn có tiền, phải không? Bạn có thể cho tôi mượn một ít được không? Tôi thở dài. Nói đi, Mỹ Mỹ. Chiếc túi đó là tôi tiết kiệm mấy tháng tiền lương mua. Tôi hết tiền rồi. Mỹ Mỹ nhìn tôi. Mắt cô ấy phồng lên vì dùng quá sức. Ngay khi tôi bị nhìn thấy đáng sợ, Mỹ Mỹ buông tay tôi ra. Vì vậy, tôi nhanh chóng đi đến cửa phòng của Vương Khả. Gõ cửa, nhưng bên trong không ai trả lời. Tôi mở cửa, bên trong trống rỗng, nhưng tôi cau mày ngay lập tức. Khăn trải giường của Vương Khả đã thay rồi. Tôi nhớ rất rõ, hôm qua tôi thấy Vương Khả thay khăn trải giường mới, là một cái màu xanh lá cây nhạt, và bây giờ tấm khăn trải giường này đã trở thành một màu xám. Hôm qua cô ấy mới thay khăn trải giường, buổi tối lại đột nhiên vội vàng đi công tác. Làm sao có thể thay khăn trải giường? Trong lòng tôi càng ngày càng nghi hoặc. Đột nhiên tôi cảm thấy lạnh lạnh. Tôi quay đầu lại. Mặt Mỹ Mỹ gần như dính vào mặt tôi. Bạn đang nhìn gì vậy? Mỹ Mỹ lộ ra một nụ cười cứng ngắc và kỳ lạ. Bạn làm gì vậy? Làm tôi sợ chết khiếp. Bạn như vậy tôi thực sự hơi tức giận. Mỹ Mỹ, những gì tôi nói lại lặp lại một cách máy móc. Bạn đang nhìn gì vậy? Tôi thấy ánh mắt của Mỹ Mỹ dừng lại trên khăn trải giường. Cô ấy dùng ánh mắt lạnh lùng nhìn tôi nói. Dai dai, bạn nghĩ khăn trải giường này có gì không ổn không? Nửa đêm, bạn cùng phòng của tôi lẻn vào phòng ngủ của tôi. Cô ấy muốn gì? Sau khi tốt nghiệp đại học, để tiết kiệm tiền, tôi ở chung phòng với 2 cô gái. Cô ấy là một trong số đó. Tên cô ấy là Mỹ Mỹ. Cô ấy là người dẫn chương trình của nền tảng. Bình thường cuộc sống đều là ngày đêm đảo ngược. Hơn nữa hành sáu làm việc rất kỳ lạ. Ban đầu trông cô ấy rất tốt. Đã vay một khoản tiền lớn để đi phẫu thuật thẩm mỹ. Kết quả phẫu thuật thẩm mỹ thất bại, ngược lại bị biến dạng. Một bạn cùng phòng khác chụp lén ảnh cô ấy phẫu thuật thẩm mỹ thất bại, gửi lén cho tôi. Sau đó người bạn cùng phòng này biến mất một cách kỳ lạ. Tập tiếp theo, lúc này Mỹ Mỹ nhìn thẳng vào tôi giả vờ bình tĩnh nói. Tôi phải đi nghỉ ngơi đây, bạn nên nói chuyện với bố mẹ đi. Trả tiền trước đi, sau đó đi rửa mặt đi. Tôi gần như chạy về phòng, khóa cửa lại. Một ý nghĩ đáng sợ hiện lên trong lòng tôi. Vương Khả có bị Mỹ Mỹ giết không? Nhưng ý tưởng này nhanh chóng bị tôi bác bỏ. Mỹ Mỹ mặc dù kỳ lạ, nhưng cũng không đến mức giết người. Tôi nghĩ Vương Khả bây giờ chắc là đang trên đường đi, cho nên không nghe thấy tin nhắn điện thoại di động. Trái tim tôi dần dần thư giãn, đắp mặt nạ, nằm trên giường, bắt đầu chảy điện thoại di động. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng Mỹ Mỹ, có tiếng động lạ. Hình như là tiếng gõ, âm thanh rất rõ ràng, 2 tiếng gõ nữa. Tôi không thể ngồi yên, cẩn thận đi đến cửa phòng của Mỹ Mỹ. Tiếng gõ rõ ràng hơn. Tôi khá chắc có thứ gì đó trong phòng của cô ấy. Tôi run rẩy đặt tay lên tay nắm cửa. Vừa muốn đảo ngược, đột nhiên một bàn tay từ phía sau đưa ra, nắm lấy tay tôi. Dai dai, bạn không biết nếu không có sự đồng ý của người khác, tự ý vào phòng người khác có bất lịch sự không? Tôi quay đầu lại, định nói xin lỗi, nhưng lại bị khuôn mặt của cô ấy làm giật mình. Khuôn mặt cau mày, đặt một lớp kem nền trắng dày, nhưng hình như cũng là ổ gà. Thay vì cô ấy đang trang điểm, tốt hơn là nói, giống như bôi một lớp sơn trắng lên mặt. Môi cô ấy cũng sơn màu đỏ tươi, hoàn toàn vẽ ra vòng tròn bên ngoài của miệng. Kỹ thuật trang điểm thông thường của Mỹ Mỹ rất tốt, chưa bao giờ trang điểm kỳ lạ như vậy. Sao bạn lại vẽ mình như thế này? Tôi ngạc nhiên hỏi. Mỹ Mỹ cười khúc khích. Tôi vẫn muốn livestream kiếm tiền. Làm thế nào tôi có thể trả khoản vay mà không có tiền? Làm thế nào để sửa chữa? Nói xong Mỹ Mỹ liền đẩy cửa đi vào, muốn xem rõ phòng của Mỹ Mỹ. Nhưng cửa phòng đóng quá nhanh, tôi không thấy rõ. Thật kỳ lạ. Sau khi Mỹ Mỹ đi vào, tiếng gõ cửa đã biến mất. Tôi đành phải về phòng. Vì tò mò, tôi đã mở phòng livestream của Mỹ Mỹ. Trước đây tôi cũng bấm vào xem một lần. Livestream của Mỹ Mỹ thích mặc lụa đen. Lúc đó tôi có chút không chịu nhìn thẳng.
Từ đó về sau không bao giờ xem livestream của Mỹ Mỹ nữa. Nhưng phòng livestream của Mỹ Mỹ tối nay, phong cách hoàn toàn thay đổi. Cô ấy không nói chuyện, mở to mắt, mắt lồi rất mạnh, mặt vô cảm. Cư dân mạng đều bình luận bị dọa. Mỹ Mỹ nở một nụ cười cứng ngắc trước ống kính. Tim tôi đập hơi mạnh, vội vàng tắt livestream. Thời gian này, tôi có rất ít cơ hội gặp gỡ người yêu. Vì vậy, chúng tôi có một thỏa thuận nhỏ. Mỗi tối chúng tôi đều ngủ bằng giọng nói, để có thể nghe thấy tiếng thở của nhau. Tôi xem xong video và ngủ thiếp đi khi mở cuộc gọi thoại. Không biết bao lâu rồi, tôi bị đánh thức bởi âm thanh của đối tượng mơ hồ. Dai Dai, có ai trong phòng em không? Sao An lại nghe thấy tiếng thở của người thứ hai? Nghe được lời này, tôi lập tức sợ hãi mở mắt ra. Lúc này Mỹ Mỹ cúi đầu xuống, gần như dính vào mặt tôi. Cô ấy thậm chí còn không tẩy trang, sắc mặt vẫn trắng bệch đáng sợ. Cô ấy đến bên tai tôi và thì thầm. Dai Dai, bạn ngủ chưa? Tôi toát mồ hôi lạnh, nhắm mắt lại và giả vờ như không nhìn thấy gì cả. Bạn tỉnh chưa? Lúc này tôi muốn giết tôi. Đồ ngốc. May mắn thay, tôi nhanh chóng giảm âm lượng. Mỹ Mỹ nhanh chóng rời khỏi giường tôi. Tôi đã tắt cuộc gọi thoại, ra khỏi giường đi vệ sinh. Đột nhiên chân tôi dẫm lên một vật gì đó lạnh lẽo. Tôi nhìn xuống, hóa ra là một con dao trái cây. Trong phòng tôi không có dao trái cây. Vậy con dao này chắc là do Mỹ Mỹ mang vào. Tôi chỉ cảm thấy hơi lạnh trên người. Cô ấy vào đây với một con dao. Đột nhiên điện thoại của tôi rung lên. Đó là một tin nhắn riêng trên Weibo từ một người không theo dõi. Lúc này là 1 giờ sáng. Tôi mở tin nhắn riêng xem, toàn thân đều lạnh xuống. Chào bạn, có ở đó không? Đúng vậy. Vừa có người livestream trên mạng bên ngoài. Vào phòng bạn. Tôi không có ý xấu, chỉ muốn hỏi bản thân bạn có biết không? Tôi vội vàng yêu cầu gửi cho tôi liên kết mạng bên ngoài. Cô ấy nói với tôi, liên kết này tôi không vào được, chỉ thành viên mới có thể vào. Cô ấy nói có thể gửi cho tôi video phát lại trực tiếp. Vài giây sau, tôi nhận được một video. Đêm khuya, người bạn cùng phòng kỳ lạ của tôi đã lợi dụng khi tôi đang ngủ, lén vào phòng tôi, đồng thời cô ấy còn mở livestream. Nhưng tôi không biết cô ấy muốn gì. Một cư dân mạng đã bí mật liên lạc với tôi, cũng gửi cho tôi một video phát lại livestream. Trong video, tôi thấy ai đó nhẹ nhàng đẩy cửa phòng tôi ra, bàn tay sơn móng tay màu đỏ. Nhìn là của Mỹ Mỹ. Trái tim tôi run rẩy. Mỹ Mỹ lén lấy chìa khóa phòng tôi. Trong ảnh, ống kính di chuyển đến cạnh giường tôi. Ngay sau đó máy ảnh nhanh chóng đến gần mặt tôi. Khoảnh khắc tiếp theo tôi thấy Mỹ Mỹ cầm dao cắt trái cây, chỉ tay vào cổ tôi. Tôi lập tức cảm thấy lạnh ở cổ. Nỗi sợ chết chóc khiến tôi run rẩy. Cô ấy thật sự muốn giết tôi sao? Tim tôi đập thình thịch. Nếu không phải đối tượng mơ hồ đột nhiên nói chuyện, tôi đoán là đã chết trong tay Mỹ Mỹ rồi. Lúc này trong video có rất nhiều tin. Thật đáng tiếc, sao không giết cô ấy? Chán quá, tôi cứ tưởng người dẫn chương trình có thể giết cô ta. Cô gái này trông rất hợp với khẩu vị của tôi. Tôi hy vọng người dẫn chương trình có thể súng đầu cô ấy. Máu tanh tục tĩu. Hầu hết, những lời xấu xí xuất hiện trước mắt tôi. Nhưng một phần là tiếng Trung Quốc. Nhưng cũng có rất nhiều là tiếng Anh, tiếng Hàn, thậm chí là tiếng Nhật. Tôi sợ. Xem xong video tôi định lập tức báo cảnh sát. Nhưng tôi không ngờ 2 giây sau, video tự động bị hủy. Như thể mọi thứ chưa từng tồn tại. Tôi lo lắng gửi cho người này một dấu hỏi. Xin lỗi, bạn nên đi báo cảnh sát. Nhưng tôi không thể để bạn báo cảnh sát, nếu không tôi sẽ bị họ phát hiện. Họ là ai? Tôi run rẩy đánh mấy chữ này. Bên kia lại không trả lời nữa. Đêm nay tôi không ngủ. Ngày hôm sau tôi xin nghỉ dài ngày với công ty. Lúc 9 giờ, tôi đã gọi điện thoại cho Vương Khả. Sau khi điện thoại kết nối đều 1 tiếng thì cúp máy. Rất nhanh tôi nhận được WeChat của Vương Khả. Dai Dai, tôi đang họp đây, không tiện nghe điện thoại. Cảm giác bất an này trong lòng tôi rất khó tiêu tan. Đột nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi. Khi tôi không khóa cửa, Mỹ Mỹ thường xuyên lẻn vào và sử dụng đồ đạc cá nhân của tôi. Cô ấy thậm chí thường bình tĩnh nằm trên giường của tôi, lướt máy tính bảng của tôi. Tôi đã ở trên máy tính bảng nhiều lần, tìm thấy lịch sử tìm kiếm không thuộc về tôi, nhưng Mỹ Mỹ không chịu thừa nhận. Lúc này, khóe mắt tôi dán vào con gấu con ở đầu giường. Con gấu nhỏ này là đối tượng mấy ngày trước tặng quà sinh nhật cho tôi. Anh ấy từng nói với tôi rằng gấu con có chức năng ghi âm riêng, hơn nữa độ bền rất mạnh. Con gấu nhỏ này có thể ghi lại một số manh mối không? Tôi vội vàng mở con gấu con ra, đổ hết các tập tin ghi âm ra. Tôi đã tìm thấy đoạn ghi âm từ sáng hôm qua. Sau một tiếng động lớn, tôi nghe thấy tiếng Mỹ Mỹ. Các người muốn tôi giết cô ấy như thế nào?
Giết cô ấy, các bạn sẽ trả tiền cho tôi chứ? Trái tim tôi lại đập loạn lên. Một phỏng đoán khủng khiếp hiện lên trong lòng tôi. Mỹ Mỹ có thể đã giết Vương Khả, cô ấy đã phát điên rồi. Tiếng gõ cửa vang lên. Day day, con gấu nhỏ ở đầu giường của bạn. Tôi lên mạng tìm kiếm một chút. Hình như có chức năng ghi âm phải không? Tôi lập tức phản bác là không có, nhưng tim lại đập mạnh. Mỹ Mỹ nói một tiếng. Thực ra tôi rất muốn hỏi, Mỹ Mỹ, chuyện gì xảy ra tối qua, và chuyện cô ấy có chìa khóa phòng tôi. Nhưng Mỹ Mỹ bây giờ thật sự là quá không bình thường. Tôi sợ cô ấy sẽ trực tiếp làm chuyện không nên. Bên ngoài rất lâu không có động tĩnh, Mỹ Mỹ dường như đã đi rồi, đột nhiên gõ 2 tiếng. Có gì đó đập vào cửa. Tôi run rẩy dán mặt vào dưới khe cửa. Lúc này tôi nhìn thấy một đôi ghế đầu. Mắt cực kỳ phóng đại. Đó là Mỹ Mỹ, cô ấy đang nằm trên mặt đất. Đập đầu vào cửa hết lần này đến lần khác. Bạn cùng phòng của tôi là một tên biến thái. Cô ấy lại giết tôi trên live stream bên ngoài mạng với giá 1 triệu. Tiếp theo tập trước, lúc này cửa phòng ngủ của tôi liên tục bị đập. Tôi cúi xuống nhìn, thấy Mỹ Mỹ nằm trên mặt đất, đập đầu vào cửa phòng ngủ của tôi. Mỹ Mỹ, bạn đang làm gì vậy? Tôi sẽ gọi cảnh sát. Bạn định làm tôi sợ chết khiếp à? Cô ấy mới ngừng đập cửa. Day day, tôi muốn ra ngoài. Tôi chuẩn bị đến bệnh viện xem mặt. Nghe cô ấy nói vậy, lúc này tôi mới thư giãn một chút. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng Mỹ Mỹ đi ra ngoài. Tôi đã nói chuyện này với đối tượng. Anh ấy bảo tôi ra ngoài trong khi Mỹ Mỹ đi. Mau lên phòng cô ấy xem. Đứng trước cửa phòng Mỹ Mỹ, tôi hơi căng thẳng. Tôi thử xoay tay nắm cửa. Trước sự ngạc nhiên của tôi, cánh cửa mở ra ngay lập tức. Mỹ Mỹ không khóa cửa. Tôi chưa bao giờ đến phòng của Mỹ Mỹ. Đây là lần đầu tiên tôi vào. Phòng của Mỹ Mỹ rất lộn xộn. Rèm cửa được kéo kín gió. Ban ngày trong phòng cũng tối. Buổi tối và một mùi rất nồng. Trên bàn trang điểm có một cái máy tính. Trang trò chuyện của Mỹ Mỹ. Tôi run rẩy nhìn lên lịch sử trò chuyện của Mỹ Mỹ. Hình đại diện của một trong số họ thu hút sự chú ý của tôi. Hình đại diện của người này là một con mắt đen. Tôi mở lịch sử trò chuyện của Mỹ Mỹ với người này. Chỉ có một liên kết. Tôi đã nhấp vào liên kết này, hiển thị không thể truy cập. Vội vàng chuyển tiếp liên kết này cho đối tượng. Đối tượng là một lập trình viên. Anh ấy gửi tin nhắn cho tôi rất nhanh. Day day, liên kết này là một liên kết mạng bên ngoài. Anh tạm thời không thể bẻ khóa được. Chỉ những thành viên nhận được mã mời mới có thể vào. Em cho tôi chút thời gian. Anh tìm cách giải quyết. Tôi cẩn thận kiểm tra manh mối trong máy tính. Cuối cùng tôi cũng tìm được manh mối. Trên một trang web cho vay mà Mỹ Mỹ không truy cập. Tôi thấy một tin nhắn riêng. Bạn muốn kiếm tiền nhanh. Bây giờ chúng tôi tuyển dụng live stream. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể thêm tôi để trò chuyện riêng. Tôi sẽ tìm kiếm tài khoản này. Quả nhiên là đôi mắt màu đen kia. Liên kết này em rằng chính là Mỹ Mỹ dùng để live stream. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng kêu từ phía sau. Ngay sau đó là tiếng một vật nặng rơi xuống đất. Tôi quay đầu lại. Một túi nhựa màu trắng, vật thể hình người của gói hàng rơi xuống đất. Tim tôi đập thình thịch. Bên trong túi nhựa là Vương Khả. Cô ấy chết rồi. Mắt của Vương Khả bị tắc nghẽn quá mức, gần như phun ra ngoài hốc mắt. Toàn thân tôi đột nhiên mềm nhũn. Khoảnh khắc, tôi nhớ lại âm thanh mà tôi đã nghe tối qua. Nhưng lúc đó còn có một chút hơi thở của Vương Khả. Tiếng kêu cứu cuối cùng gửi đến tôi. Trong tủ còn có một cái điện thoại di động. Đó là điện thoại của Vương Khả. 2 tin nhắn tôi nhận được. Tất cả đều là Mỹ Mỹ dùng điện thoại của Vương Khả gửi cho tôi. Nước mắt không tự chủ được chảy xuống. Tôi lập tức cầm điện thoại lên chuẩn bị báo cảnh sát. Ngay lúc này, tôi nhận được điện thoại từ một người lạ. Thay vì lo lắng và vội vàng nói, Day day rời khỏi phòng ngay. Anh đã bẻ khóa mã thành viên rồi. Vào trang web đó. Mỹ Mỹ, cô ấy vẫn đang live stream. Cô ấy không hề ra ngoài. Cô ấy luôn trốn dưới gầm giường để live stream. Mồ hôi lạnh chảy ra từ lưng tôi. Tôi thấy dưới gầm giường những cái dấu trong bóng tối. Đôi mắt đầy ác ý. Tôi gần như ở tốc độ nhanh nhất chạy về phía cửa. Nhưng vẫn muộn một bước. Cả người Mỹ Mỹ đè lên người tôi. Điện thoại của tôi bị cô ấy ném mạnh ra ngoài. Điện thoại rơi xuống đất. Tôi nghe thấy một âm thanh rõ ràng. Giọng nói của đối tượng mơ hồ trong điện thoại đột ngột dừng lại. Nhìn điện thoại bị hỏng, trong lòng tôi có một tia tuyệt vọng. Nhưng tôi không bỏ cuộc. Mỹ Mỹ bóp cổ tôi. Cô ấy dí dao vào lưng tôi. Tôi cảm thấy một cơn đau dữ dội ở lưng. Nếu Day day không muốn bị tôi giết ngay bây giờ, chỉ cần nhìn lên phía trước. Tôi giận dữ ngẩng đầu lên. Mỹ Mỹ đặt một cái điện thoại trước mặt tôi. Hiển thị trên điện thoại là một hình ảnh live stream. Khuôn mặt của tôi và Mỹ Mỹ đều xuất hiện trên máy ảnh. Trên mặt Mỹ Mỹ có vẻ điên cuồng bệnh hoạn. Màn hình trong phòng live stream đang được làm mới điên cuồng. Những người xem live stream viết đủ loại ngôn ngữ muốn Mỹ Mỹ giết tôi.
Trong lời nói của họ, vô tình không tràn đầy hứng thú khát máu. Trái tim tôi tràn đầy sợ hãi và tức giận. Sự tức giận này khiến tôi bình tĩnh lại. Tôi nhìn về phía ống kính livestream hỏi. Mỹ Mỹ, bình thường tôi và Vương Khả căn bản không có đắc tội với bạn. Tôi đã chịu đựng tất cả hành xấu của bạn. Tại sao bạn muốn giết chúng tôi? Mỹ Mỹ trong máy ảnh cười kỳ lạ. Lúc này mặt cô ấy trông kỳ lạ và u ám. Đừng trách tôi. Miễn là tôi có thể hoàn thành 2 livestream này, họ có thể cho tôi 1 triệu. 1 triệu vừa đủ trả hết số tiền tôi mượn từ các nền tảng cho vay đó. Còn lại một ít để tôi đi sửa chữa. Bạn biết nhà tôi nghèo mà. Tôi muốn trở nên xinh đẹp hơn, kiếm thêm tiền. Nhưng mặt tôi bị hủy hoại. Còn nợ nần chồng chất. Mỹ Mỹ đừng ngốc nữa. Bạn giết chúng tôi. Bạn có nghĩ rằng bạn có thể thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật? Khuôn mặt của Mỹ Mỹ một lần nữa lộ ra một nụ cười điên cuồng. Dài dài, bạn không biết gì cả. Lúc đầu tôi cũng không biết. Chúng mạnh hơn chúng ta nghĩ rất nhiều. Đây là một nền tảng livestream ngầm. Họ có thể giúp tôi loại bỏ mọi dấu vết. Bạn biết trên thế giới này có một số người, tại sao có thể biến mất không thể giải thích được. Họ có 100 cách, có thể làm cho một người từ trên thế giới biến mất không dấu vết. Bạn thật vô vọng. Một con dao sắc đâm vào cổ họng tôi. Lúc này màn hình trong phòng livestream chiếm toàn bộ màn hình. Họ đang chờ cổ họng tôi bị cắt. Những con vật đằng sau màn hình. Tôi cảm thấy máu chảy ra từ cổ họng. Tầm nhìn của tôi dần dần trở nên mờ nhạt. Trước khi ngã, tôi nhìn thấy một đôi giày da màu đen xuất hiện trước mặt tôi. Tên tôi là Mỹ Mỹ, chia sẻ với 2 cô gái. Để kiếm nhiều tiền hơn, tôi mượn tiền để phẫu thuật thẩm mỹ, không ngờ tôi bị biến dạng. Còn nợ nần chồng chất. Để trả tiền, tôi đã tham gia một nền tảng livestream bên ngoài để làm người dẫn chương trình. Họ nói cho tôi 1 triệu để tôi livestream giết người. Vì vậy, tôi đã làm điều đó với 2 người bạn cùng phòng. Lúc này tôi nhìn dài dài ngã trên mặt đất, nhìn lên, đeo kính râm và khẩu trang trước mặt. Người đàn ông mặc đồ đen. Hắn đang dùng một loại ánh mắt nhìn từ trên cao. Nhìn tôi này, người áo đen. Dùng giày da đá vào cơ thể dài dài. Giọng nói của anh ấy được xử lý bằng bộ thay đổi giọng nói. Người chết rồi à? Các bạn sẽ giúp tôi xử lý chúng đúng không? Tôi có thể thoát khỏi sự vô tội không? Khi nào chuyển 1 triệu cho tôi? Tôi lúng túng hỏi. Lần này tôi tới, chính là giúp bạn xử lý 2 cái xác này. Chúng tôi sẽ giúp bạn thiết lập một tài khoản mới ở nước ngoài. Tiền sẽ đến đó. Mỹ Mỹ, livestream lần này của bạn rất thành công. Thành viên của chúng tôi rất thích livestream của bạn. Hắn ngồi xổm ở trước mặt thi thể dai dai. Tay với găng tay da màu đen. Vừa muốn chạm vào cơ thể cô ấy. Đột nhiên dai dai động đậy. Nắm lấy tay người áo đen. Lấy ra một con dao nhỏ, cắm vào lòng bàn tay của người áo đen. Người áo đen phát ra tiếng hét đau lòng. Tên tôi là Dài Dài, vừa tốt nghiệp đại học cũng không có nhiều tiền. Tôi ở chung một căn hộ với 2 cô gái. Vốn không có nhiều sự giao thoa giữa chúng tôi, nhưng vì những chuyện xảy ra liên tiếp mà thay đổi cả cuộc đời. Lúc này, tay người áo đen bị ta đóng đinh trên mặt đất. Hắn nhanh chóng phản ứng lại. Tay còn lại vẫn chưa thò vào túi bên phải quần. Tôi nhanh chóng rút dao ra và đâm vào cổ họng hắn. Tôi biết bạn muốn lấy súng. Bạn có thể thử xem là bạn cầm súng nhanh, hay là tôi cắt cổ bạn nhanh hơn. Bàn tay của người áo đen. Dai dai, sao bạn không chết? Tôi cười nói, bạn nhìn đằng kia. Lúc này Vương Khả từ trong túi nhựa bỏ ra. Hắn cười hì hì nói. Nhưng làm tôi chết ngạt rồi. Tôi nhìn thấy người áo đen. Rõ ràng là hắn bị sốc. Các thành viên trong phòng livestream càng bị sốc đến phát điên trong màn hình. Chuyện gì vậy? Sao họ đều sống lại rồi? Tôi thấy họ bị cắt cổ. Người áo đen nhìn chúng tôi, vô cùng âm trầm hỏi. Tôi tận mắt nhìn thấy Vương Khả chết. Làm sao bạn làm được? Tôi không trả lời câu hỏi của người áo đen. Bởi vì ngay từ đầu, đây là kế hoạch của ba chúng tôi. Và họ đang bước vào bẫy của chúng tôi. Bây giờ đã đến lúc sa lưới.